So what I'm going to do is recently we just had a position called out on Swipecoin. But before that, so actually let's cover that. So on my swipecoin.im, Crypto Picasso actually just sent a position. So I don't know if everyone's aware. Thì hồi nãy giờ là có một cái tín hiệu của bên Swipecoin của Swipecoin vừa đưa ra cái tín hiệu này của anh Crypto Picasso, không biết mọi người có để ý không ạ? Tôi mở cái công cụ Swipecoin ra. So recently the market just sold off. It gives us a good potential trade ideas to enter here at some of the lows, and I'm going to cover the market, the state of the market here in a little bit, but I just wanted to highlight this position really quickly. Ok, thì thị trường vừa cho một tín hiệu là một tín hiệu tốt để mình xuống cái lệnh. Thì để cùng nhau phân tích cái tín hiệu này xem như thế nào ha. So this position from Crypto Picasso was a buy from 63,500 to 63,900, and we just recently got into those levels. And if you haven't entered, wait for the level. Never chase a trade, because when you enter in the wrong entry, you're in the wrong trade. Ok, mình nhớ ha, thì cái tín hiệu này đó nói rằng mình sẽ nên tham gia vào cái lệnh mua khi nó giá từ 63.500 cho đến 63.900. Thì mình nhớ có điều quy tắc luôn là tín hiệu ra rồi, nhưng mà nếu mình lỡ chuyến tàu rồi sao thì mình không có chạy theo nha, không có ráng đuổi theo cái đợt lệnh trade đó, bỏ lệnh đó, làm lệnh sau nha. Đừng cố gắng chạy theo, bởi vì chạy theo là mất cơ hội đó, mất tiền đó. So in this position, let's actually jump here really quickly. He's calling buys. So see how the market's pulling back a little bit. You always want to be able to just have some patience. I think the biggest thing as a trader is just the ability of willing to wait. And that's what you have to do 9 times out of 10. Và phải nói luôn là phải chờ cái tín hiệu rất là rõ ràng và quan sát thật là kỹ anh chị nha. Cái vấn đề khó nhất của cái người làm trader đó là cái sự kiên trì để chờ đợi. Đôi khi là 10 cái cơ hội đến rồi thì 9 cái là phải chờ rồi. So we have the entries in this green box that I'm showing you, and then the risk, and this is something that I want you guys to understand. As you're starting to take Swipecoin positions, you need to understand the risk. And most people think it's just the stop loss, but no, as you're coming into Swipecoin, there is a better way to understand risk, and I want to teach you that really quickly. Ok, thì cái lệnh entry của mình là cái lệnh ngay chỗ cái ô màu xanh này nè. Nhưng mà mình nhớ điều này là khi làm trade cái coin, đặc biệt là với công cụ Swipecoin, chúng ta phải nhớ về cái rủi ro của mình là cái gì. Một số người nghĩ rủi ro là cài cái lệnh stop loss là rủi ro rồi, nhưng mà không phải ha. Rủi ro nó còn nhiều hơn như vậy, và anh tôi muốn hướng dẫn anh chị biết là rủi ro là như thế nào, quản lý như thế nào. So our risk here in this position is really important. Now this goes for Ethereum, this goes for my XRP trades or my ETH trades, and even Crypto Picasso's trades. You want to understand that wherever it is that you enter, always use the measuring tool to know what is the potential loss of pips moving down if the market goes the other way. Rồi, thế thì rõ ràng luôn là chúng ta có thể áp dụng cái này cho tất cả những cái rủi ro của chúng ta, tất cả những cái trade chúng ta, trade Ethereum hay là Ripple cũng vậy nữa. Thì mình phải lưu ý cái chuyện này. Khi mà chúng ta làm cái việc trading, chúng ta phải có một cái công cụ để chúng ta đo được cái lượng pip mà nó có khả năng sẽ bị rớt giá khi mà cái đồng tiền này nó có cái rủi ro xảy ra, là giá nó sẽ đi ngược lại cái chiều hướng dự đoán. The reason being is crypto is very volatile, and that's amazing for when you're in the right direction. We've had an incredible month of November. We've had no losses. All of the trade ideas have hit their targets, even if some have stayed valid. And you want to, though, be able to understand that if you enter at 63,900, your potential risk is potentially almost 700 pips. Mình muốn nhớ điều này luôn là chúng ta phải tiên lượng được cái việc là lỡ chúng ta đánh vào cái lệnh đó mà khi nó thực hành rồi thì nó có khả năng cái lệnh đi ngược lại thì như thế nào, và chúng ta sẽ mất bao nhiêu pip. Rõ ràng luôn là trong cái tháng 11 vừa rồi là chúng ta ra rất là gần như tất cả cái lệnh mà chúng ta ra tín hiệu ra đều là đúng hết, mặc dù có một vài tín hiệu mà chúng tôi nói là nó không có phù hợp, nhưng tính ra đánh ra thì nó vẫn là thắng. Thành thử ra chúng ta phải nhớ một điều này, lỡ như chúng ta, các anh chị em mà đánh vào cái lệnh này là lúc mà 63.900 thì cái rủi ro của chúng ta là gì? Rủi ro của chúng ta là cái pip chúng ta sẽ bị rớt 700 pip. So typically we say per $200 or $300, you drop a 0.01. However, since educators are not allowed to talk about brokers,
everybody's using different platforms and different types of margin scenarios. So really what we can cover is the percentage risk per position. Nếu mà chúng ta bỏ ra một cái khoản tiền mà đầu tư mình trade là khoảng chừng 100-200 đô, chúng ta sẽ mất khoảng chừng 0,01% đại khái như vậy. Nhưng mà khi mà mình trade thì mình sẽ, bởi vì người ta trade theo nhiều cái nền tảng khác nhau, nhiều cái sàn khác nhau, thành thử ra chúng ta phải đặt một cái phần trăm rủi ro để mình có thể kiểm soát là khoảng bao nhiêu phần trăm, là khoảng từ 2 nhé. Oh, sorry. You can go ahead. Okay, that's okay. Continue, please. So here, for example, we're entering the zone. And now what you could see is if you haven't entered the trade idea, this gives you the opportunity to now enter the position if you haven't. So how is it you decide what your risk is? Well, it all depends on how much you have in your account. If you have $1,000, $10,000, $2,000, you want to understand what is your 5%? What is your 3%? Thế thì khi mà chúng ta giả sử như chúng ta biết rằng là cái lệnh chúng ta sẽ tham gia là trong cái ô màu xanh này từ 63.500 cho đến 63.900, mình biết là mình sẽ tham gia vào cái lệnh này rồi đó. Nhưng mà tiếp theo mình phải biết là tùy vào cái vốn mình có là bao nhiêu, vốn mình là 100 đô, 2.000 đô, hay 2.000 đô, hay 10.000 đô là bao nhiêu, thì chúng ta phải biết được cái lượng 2%, 3%, 5% của cái vốn mình là bao nhiêu. So once you understand that, you'll be able to calculate your lot size per then the amount of pips that you could potentially lose. And that's where you go, okay, is this my 3%? Is this my 5%? Or am I way over leveraged? Nói một cách khác là khi chúng ta phải tính toán được là cái lượng pip mà chúng ta sẽ mất, ví dụ như này 3% của tôi mà tính ra cái pip thì tôi sẽ mất như vậy nè. Lỡ trường hợp như cái lệnh đó mình đi mà nó fail thì mình sẽ mất như vậy nè. Thì mình phải tính được là cái khả năng mất của mình là bao nhiêu. So this is our Bitcoin trade. If you haven't taken some positions, keep in mind, depending where it is you do take your trades, there is something called the spread. So the question that I always get asked, Nick, is sometimes I get into the positions, but I'm a little bit over entry. Your objective should try to be get as close as you can inside the box where we are buying in that zone. Và trong cái trading thì cái tín hiệu cũng vậy, nó sẽ có một cái thuật ngữ nữa là cái spread. Cái spread ở đây mình hiểu đó là một cái mức độ mà sai lệnh. Ví dụ như lệnh ra là khoảng chừng từ 63.500 cho đến 63.900 thì cái spread của nó trong một phạm vi nhất định nào đó nó có thể không phải là con số này có thể cao hơn chút, thấp hơn một chút, nhưng mình phải hiểu được cái spread là như thế nào, chứ không nhất thiết chính xác phải là đặt xuống cái lệnh như vậy hơn, anh chị hiểu mà, nó phải có một cái sự chênh lệch một chút xíu. So now that, for example, if you haven't entered this Bitcoin position, we are now trading inside the green box, and now gives you the opportunity to obviously fill. That's what we typically call in trading, fill an order, so you could enter in the appropriate trading zone. Rồi, thế khi mình xuống cái lệnh đó, mình cài cái lệnh ra và mình sẽ chờ hệ thống xử lý. Khi mà cái hệ thống xử lý cái lệnh của mình thì cái lệnh đó người ta gọi là khớp lệnh. Cái việc đó gọi là khớp lệnh, hay tiếng Anh nó gọi là fill cái lệnh đó. So once you have that, you're good to go. And something that I don't know if any of the educators have been covering, we don't typically put this on the leverage chats because, of course, everyone's at their own disposal of what they wish to do with their positions. But there's something that's very important in trading, and that is called break even. So see what I mean, guys? We just entered the green box, and I hope some of you guys were able to fill. Some of you guys might be in actual profits right now if you clicked at the right time. And obviously, results vary from wherever it is you entered. Rồi các chị thấy không, mà cái lệnh của mình á vẫn cái lệnh chỉ để cái nến đỏ nó vừa xuống ngay ở trong cái phạm vi là cái ô màu xanh của mình. Nghĩa là nếu như các anh chị nào mà đặt cái lệnh mà nó cao xíu từ 63.800 trở lên thì có khả năng lệnh của mình đã được khớp rồi. Còn một số anh chị khác thì có thể là nó chưa được khớp lệnh, cái lệnh nó vẫn đang chờ đó. Và của một số anh chị nếu mà khớp lệnh rồi thì có khả năng mình nhìn lại là lệnh vừa khớp xong rồi đó, thì có khả năng là mình đã lời rồi. Về cái việc tiếp theo nữa mình cần phải biết luôn, đó là cái điểm hoàn vốn của mình là cái nào, cái điểm hoàn vốn mình là điểm nào. So I want to teach something that changed everything for me when it came to trading. And as a trader, you want to do two things.
First is really preserve capital, number one. And number two is accumulate gains. Ok, thì một điều nữa tôi cũng đã học được trong quá trình trading của mình, một cái điều rất đơn giản, một cái quy tắc rất quan trọng trong việc làm trader. Việc thứ nhất, các bạn phải nhớ là bảo tồn vốn. Bảo toàn vốn là cái điều đầu tiên nhất, tiên quyết nhất để mình làm trader. And how you do the first step is capital preservation. So however amount of money you have in the balance of your account, you want to treat that with respect and you want to then risk appropriately. But once you've entered a position, you want to understand what stops to break even mean. Và chính vì vậy thì cái vốn mà chúng ta bỏ vào để mình trade á, là mình phải rất tôn trọng cái nguồn vốn đó, phải rất trân trọng nó, rất trân quý nó. Mình phải tính toán một cách rất thận trọng, rất kỹ lưỡng, và mình phải biết cái điểm hoàn vốn của mình là khi nào. Stops to break even is when you are in a position. Let's actually, was anyone in my Ethereum trade, the last Ethereum trade? We did that on Go Live. It was an incredible position. We filled here in this green box, 0 drawdown straight to TP3. Anyone enter that trade? Đợt trước thì trong cái Go Live của tôi thì có một số anh chị em đã được học cái lớp Go Live đó, và cũng đã đặt một cái lệnh nó nằm ở trong cái ô màu xanh đó các anh chị. Và khi mà nó lên cao trên kia thì mình thấy rõ ràng luôn là cái lệnh đó nó đã rất là tuyệt vời, đúng không ạ? Thắng lợi rất là nhiều. So in this setup, really clean setup, right? There wasn't really much to it other than just profits, right? We captured almost 2,200 pips in just about a day and 45 minutes, but not every trade is like this. Và chúng ta thấy luôn là gần như cái lệnh này, cái lệnh thắng hoàn toàn luôn. Chúng ta thắng tăng trưởng lên đến 2.200 pip và trong khoảng thời gian rất là ngắn, thì đó là cái lệnh mà gọi là thắng toàn tập. So what you should do is once price makes an impulse and you're in a setup. So let's say that you entered right here. There is something called stops to break even when you are already, let's say, depending on the pair, 100, 200 pips in profit. You should now move that old stop loss that you have, that's back here, and you should then move it to your entry. Một cái điều nữa mình lưu ý là khi mà chúng ta trade như vậy đó, khi mà cái giá được đẩy lên trên cao đó, thì mình nhớ mình phải tính toán cái lượng mà mình lời như thế nào. Khi giá đẩy lên cao như vậy, mình phải tính được cái mức hoàn vốn của mình là điểm nào, để mà khi cái giá nó vượt sang cái mức mà vừa vào cái mức lợi nhuận mà hoàn vốn của mình đó, là buộc mình phải đẩy cái stop loss lên bằng cái giá vào lệnh của mình, bằng cái giá mua của mình. The reason being is if the market expands and you're in profit, why would you then have a stop loss where if the market turns around, instead of being stopped at break even, you could generate a loss? That does not make sense. So that's why once you're 200, 300 pips in profit, always move your stops to break even. So just in case this trade reverses, you end up at break even 0. Lý do tại sao là như vậy? Khi mà mình lên được 200 pip rồi á, là khả năng lợi nhuận của mình là có thể rồi, nhưng mà mình phải đảm bảo nguồn vốn của mình. Giờ cái stop loss lên bằng cái lệnh mua của mình đó, để làm gì? Để lỡ như một phút bất cẩn mà thị trường nó hạ xuống, cái giá nó bị down xuống á, nó vượt qua bên kia, tự nhiên cái lệnh thắng của mình nó biến thành cái lệnh thua thì rất là vô lý, đúng không ạ? Thì khi đó chúng ta phải có cái stop loss để làm sao? Để vẫn phải đảm bảo toàn được cái nguồn vốn của mình. So in that ETH example that I shared with you guys, right? The reason we do that is to preserve capital. If you're in profit, something that I highly recommend when you're taking trade ideas. Yes. Do they sometimes go to take profit 3? Yes. Do they sometimes go to take profit 2? Yes. Do they sometimes only go to TP1? Yes. Every setup is different. We put targets, projections, but it does not mean it's going to get there or guaranteed. Một cái điều nữa mình nhớ khi chúng ta nhận được cái tín hiệu trade á, nó sẽ có những cái mức gọi là cái điểm chốt lệnh. Cái điểm chốt lệnh đó là những cái giá mà chúng ta sẽ tiên đoán rằng là nó có khả năng nó đạt cái giá đó. Thế thì hỏi luôn là có khi nào mình chốt lệnh được ở mức target 3 không? Có khi nào target 2 không? Có, và có rất nhiều lần target 1.
và thậm chí có đôi lần nó chưa chạm target của mình nữa. Thì những cái mức tiên đoán của mình nó chỉ là tiên đoán cái khả năng nó có xảy ra thôi, nhưng không có nghĩa là đảm bảo 100% cái giá đó sẽ xảy ra nha. So that's why it's important to do now the second step of what I talk about, and it's called taking partials. And what does that mean? You never know how far the market could run or a setup. So the first thing that you want to do is, of course, move your stops to break even to preserve your risk. And then, of course, as the trade starts to run, let's say you hit TP1 and you still have orders left, do not be shy of closing or sizing down your risk and booking some profits along the way. It does not always have to be at TP1, TP2, TP3. When you're in profit, it's always good to secure money. Và một điều nữa mình nhớ luôn này nè, cái làm việc trade á, tức là quy tắc của nó là gì? Đó là lượm lặt, là gấp hạt thóc bỏ vào cái kho thóc một cách rất từ từ và lợi nhuận một cách rất đều đặn. Đồng nghĩa với cái việc mình nhớ, hai anh chị nhớ luôn, cơ hội có rất nhiều ngoài kia. Thành thử ra đôi khi chúng ta phải nâng cái stop loss mình lên, đôi khi trong quá trình đó thì mình cũng phải chốt vài cái lệnh đi, lỡ như cái lệnh mình đang còn, đúng không ạ? Đừng có tham, đừng có tiếc, đừng có gì hết, cứ thẳng thắn chốt lệnh. Nếu mình cảm thấy có gì đó mà mình ngày nghĩ rằng giác quan là thấy rằng là nên chốt thì mình cứ chốt, lời chút xíu cũng được, không nhất thiết phải chạm vô cái điểm cho cái giá thứ nhất hay là cái target thứ nhất, target thứ hai, thậm chí không nhất thiết lên target thứ ba, không nhất thiết phải là target thứ nhất nữa, có thể không cần chạm target thứ nhất, mình có thể chốt luôn. Tại sao? Là tại vì cái quan trọng nhất của việc trade là gì? Đó là mình phải bảo toàn vốn và lượm lặt nhiều lần. Lời là chốt, nhỏ nhỏ thôi, từng chút cũng được, nhưng mà nhiều lần, tại vì cơ hội rất nhiều ngoài kia. So what I see with the state of the market currently, our monthly candle is closing in 18 days, weekly is closing in 2 days, and you could kind of see that there's a lot of selling pressure right here on this weekly candle so far. Các anh chị thấy không ạ? Ở đây mình thấy luôn là đây là cái nến của nến tuần nè. Mình thấy luôn là cái nến tuần này ngay chỗ này, mặc dù nó màu xanh á, nhưng mà cái nến, cái chân nến á, cái thân nến nó rất là ngắn, mà cái tim nến nó rất là dài, đồng nghĩa với việc là trong cái tuần này cái áp lực bán trong cái phạm vi giá từ 68.000 đến 63.000 là rất nhiều. So the market right now, at least on the macro side of things, so overall the market is really bullish. And what you could start to expect here in the cryptocurrency market is, yes, some pullbacks, but the overall picture of things is north, going up. Một điều nữa ha, chúng ta thấy luôn là cái giá của chúng ta, cái về mình đang nhìn cái biểu đồ lúc này là biểu đồ nó đã phân tích nhỏ ra macro rồi, phân tích nhỏ ra theo tiên lượng là ngày ha, 3 ngày, và nếu mà macro là mức độ lớn lên, thấy rõ ràng luôn là thị trường chúng ta vẫn đang đứng về phía anh trâu ha, tức là chứ không phải đứng về phía anh gấu, tức là thị trường vẫn đang tiếp tục lên, tiếp tục tăng trưởng, vẫn đang tiến về phía trước, vẫn đang hùng hổ đi lên. So we draw some fib levels, generate some fib clusters, and kind of get an idea of where the market could actually sit based off Fibonacci levels. We're drawing anchor from here, and another anchor from here. You could start to see where price starts to overlap. Thì mình thấy luôn khi mà chúng ta dùng cái công cụ Fibonacci đó, thì chúng ta vẽ cái Fibonacci từ cái 3 điểm neo khác nhau, thì thấy là đôi khi có một vài cái giá nó bị trùng lắp. And as we draw, those are macro levels. You could start to see then, based off levels of Fibonacci, that there's a lot of confluence here on weekly and monthly levels down here. But if we look at intraday, you could start to see that based off these different impulses off price, you could start to see that where we're currently looking for buys has a cluster of a Fibonacci. Và đặc biệt nữa là khi mà chúng ta dùng cái tín hiệu, cái công cụ Fibonacci này đó, và mình cân nhắc thu cả về macro, tức là những cái tiên lượng thời gian nhỏ, và micro tiên lượng thời gian nhỏ, và macro là tiên lượng thời gian lớn, thì chúng ta thấy rõ ràng luôn là nó có những cái sự hợp lưu về giá ở đây. Hợp lưu mình hiểu đó là cái sự trùng lập về giá, thì nó
cho mình thấy rằng là cái giá mình tiên lượng nó trong phạm vi là cả ngắn hạn và dài hạn, thì cũng có sẽ một vài cái điểm giá rất là chắc chắn sẽ xảy ra để mình có thể tiên lượng được gần như là khả năng chính xác là cái giá nó như thế nào. So lastly, what I'll wrap up the call with is, folks, be patient. Our style of trading is called swing trading. And swing trading really is a day, 2 day, 3 day. Some positions can even take a week. Some take a couple hours and they move faster than others. Some can take a couple days to play out. That is what swing trading is all about. And that's what Crypto Picasso and me send on the app. Và chúng ta nhớ luôn ha, các anh chị nhớ luôn là cái chiến thuật trade của bản thân tôi với lại của anh Crypto Picasso đó là chiến thuật về swing trade. Swing trade thì nó sẽ cái chu kỳ của nó là khoảng chừng 1 ngày, 2 ngày, thậm chí đôi khi 3 ngày. Tức là những cái lệnh đặt ra mình sẽ chốt trong vòng 1 ngày, 2 ngày hoặc là 3 ngày, thậm chí có thể thấp hơn tùy vào cái độ lời nó nhanh hay chậm, nhưng mà nó khoảng là như vậy thôi, thì mình hiểu swing trade là như vậy. Swing trade nó sẽ theo cái chu kỳ của cái giá, theo cái sự tiên lượng về chu kỳ giá của khoảng thời gian 3 ngày đổ lại. Chứ mình Oh, sorry. Yeah. You go. All right, I'm done. Okay. So for everything else, if you're looking to get into the market faster, quicker, more positions on the daily, use a scalper. The scalper is amazing for Bitcoin, amazing for Ethereum. I mean, you can kind of see the sells that it's been calling. Very, very good, high probable setups. Learn how to start using it. We have a video up here. And also, I know that we've been having Sean and Kevin really breaking down the scalper. So take advantage of this, is that's that style of trading. And we also have harmonics. So there's so many different types of ways to interpret the market and trade. Mình cũng nhớ một điều ha, là nếu chúng ta, các anh chị em nào mà thích cái việc trade mỗi ngày, làm mỗi ngày thì có thể một ngày nhiều lệnh, thì chúng ta dùng cái công cụ scalper. Cái công cụ scalper cho chúng ta nhiều cái cơ hội hơn để chúng ta có thể ra lệnh, xuống lệnh. Tất nhiên cái gì mà trade nhiều hơn thì cũng đồng nghĩa với cái việc là chúng ta phải rất thành thạo, bởi vì rủi ro của nó cũng sẽ cao hơn, bởi vì cái nhịp độ của nó sẽ nhiều hơn, tăng trưởng mạnh hơn. Thì ở đây thì chúng ta có anh Sean ngày hôm qua đó, với lại anh Kelvin, là những cái người mà rất giỏi về vấn đề về trade scalper, trade cái công cụ scalper swipe coin này, và họ đã kiếm được khá là nhiều lợi nhuận, và cũng như hướng dẫn rất là nhiều anh chị em khác cũng kiếm được rất là nhiều lợi nhuận từ hai công cụ này. Ngoài ra chúng ta còn công cụ harmonic nữa các anh chị ha, chúng ta có một vài cái công cụ tương ứng với lại một vài cái chiến thuật khác nhau. And meanwhile, some projects, cryptocurrencies that you should keep an eye on. This is a project called Superbid for your portfolio. I see a lot of potential, and they just released staking at 100% APY. So for just staking the project, no need to lock the coin, you could be earning 100% APY on your coins. Một cái dự án nữa là một cái đồng tiền nữa mà chúng tôi nghĩ là các anh chị cũng nên để mắt đến để chúng ta có thể mua và trữ ở trong một khoảng thời gian. Đầu tiên nhất là cái dự án Superbid, thì đây là một cái mà tôi thấy là cũng khá là hay để chúng ta có thể bổ sung vào cái portfolio của chúng ta. Ở đây thì cái này nó cho chúng ta thêm một cái quyền lợi nữa, đó là mình được quyền mình stake nó ha. Mình stake nó thì nó có những cái điều khoản cũng rất là hay liên quan đến cái việc đó. And another great project that maybe everyone's familiar with the brand, this project is called Atari. And with the metaverse craze, it's a project that has casinos, it has video games in Decentraland and Sandbox, and it's starting to kick off its first Elliott wave here with the Hope Rally, sitting here at around 14 cents. So just sharing with you guys a couple projects that have some potential life here in this future. Rồi một cái dự án nữa có thể các anh chị cũng sẽ nghe cái tên, anh chị nào mà ngày xưa chắc dân chơi game chắc sẽ nghe tên này rất là quen, đó là của Atari. Atari là một cái dự án mà họ làm khá là mạnh về về casino, về Decentraland và về Sandbox. Là Decentraland là một khái niệm về bất động sản phi tập trung, và Sandbox là một khái niệm về một vài cái ứng dụng mà người dùng có thể lên đó để họ tự phát triển cái ứng dụng đó của họ, hoặc là ứng dụng cái phát triển cái game của họ, người ta gọi là cái Sandbox. Thì ở đây là Atari là một công ty nghe giống như công ty phát triển game Atari ngày xưa, thì
Đây cũng là một cái dự án khá là hấp dẫn, có thể để mắt chút xíu đến nó cũng được ha, được nghiên cứu về nó. And yeah, that's what I wanted to cover really briefly. I think risk is extremely important. So I hope you guys were able to learn a little bit about capital preservation and how to correctly set to take your trades. But folks, it's been a pleasure. Next call for sure. Just let me know when you guys want to coordinate it, and just here to help and serve. Ok các anh chị ha, mình nhớ lưu ý một điều, hôm nay bài học mình tuy ngắn nhưng một điều rất là quan trọng mình nhớ ha. Đó chính là trong giao dịch thì cái việc bảo toàn nguồn vốn là cái điều kiện tiên quyết, điều kiện quan trọng nhất. Và việc thứ hai chúng ta học ngày hôm nay là gì ạ? Đó là lụm thóc bỏ vào kho mỗi ngày, nhỏ nhỏ thôi, đừng có tham lớn, đừng có chờ đợi, lời một chút cũng được nhưng ngày lời chừng chục lần là cũng ok, đúng không ạ? Okay, thanks Nick a lot. Thanks Nick a lot. And I hope you can be with Vietnam and help people in Vietnam. People love you a lot. Yeah. Mọi người hãy comment vào phần chat box đi là cảm ơn Nick đi, để chúng ta có thể đến với người tiếp theo, đó là Brandon, để Brandon có thể chia sẻ chúng ta cái công cụ về nhận tín hiệu. Ok. Vâng, và bây giờ thì ngay bây giờ các anh chị sẽ đến với một trong những top trader của thế giới. Anh ấy cũng là một nhà đào tạo về giáo dục trading, và điều quan trọng hơn, Brandon sẽ chia sẻ với anh chị tổng quan về học viện. Học viện IM Academy là gì và họ có những cái công cụ như thế nào để giúp cho các anh chị có thể có được cái lợi nhuận ở trong cái việc trading tốt nhất và lớn nhất. Ok, và ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với Brandon. I want to make sure you guys can hear me loud and clear. Okay. Well, first of all, I was inspired by Nick on there. It's always great to see what we can do in the markets and how we can change people's lives. Phải nói luôn là cái bài nói chuyện của Nick vừa rồi rất là ngắn gọn, xúc tích nhưng mà đầy đủ ý nghĩa, và tôi rất là được truyền cảm hứng rất là lớn. Hay chúng ta nếu mà mình hướng dẫn cái này cho mọi người thì người ta đã có thể kiểm soát được tài chính người ta tốt như thế nào rồi. So what I want to do is give you guys just kind of a quick overview on what we're doing on the trading side along with what Nick was talking about. Và thì tôi muốn được chia sẻ một chút xíu nữa là ngoài những gì mà anh Nick đang chia sẻ với chúng ta thì ngoài ra thì học viện của chúng ta còn làm được những gì. So how many of you guys have money in the markets like right now? You got stocks or gold or silver or forex or crypto? Go ahead and put a 111 inside the chat. If you got money in the markets right now, go ahead and put that in the chat. Rồi anh chị em nào mà hiện nay đang có tài sản tham gia vào ngành tài chính này ha, như đầu tư vàng, bạc, kim cương, đá quý, hột xoàn, kim loại, cái gì đó, bất kỳ một cái gì đó, chứng khoán, ngoại hối thì bấm số 1 vào phần chat được không ạ? Đồng tiền có số luôn. So what I want to focus on is the foreign exchange market. I found out about it over 6 years ago, and only 1% of the world actually participates in it. Và anh chị biết mà có một điều mà tôi biết được rất là hấp dẫn là thế này, đó là hiện nay số lượng những người mà tham gia vào cái ngành ngoại hối, một cái ngành tài chính thuộc dạng là lớn mạnh nhất nhì trên thế giới đó, thì chỉ có 1% dân số thế giới người ta quan tâm và người ta bỏ tiền đầu tư vào cái mảng này thôi. So it is the largest financial market in the world. It does nearly $7 trillion a day in trading volume. Anh chị biết là cái ngành ngoại hối là cái ngành mà nó tạo ra một cái doanh số gần như là đứng đầu của cái ngành tài chính, khi mà một ngày cái vốn giao dịch của nó là 7.000 tỷ đô la Mỹ một ngày. And so I actually partnered with a company called iMastery Academy. They've been in business now for over 8 years and they've educated over 1 million students. Và chị biết mà tôi đã làm việc với lại một cái học viện tên là Học viện iMastery Academy, và cái học viện đào tạo này đã đào tạo ra hơn 1 triệu học viên thành thạo. And through this educational platform that they put together, you will get access to the world's largest online education academy. Và với tất cả những cái nền tảng mà họ xây dựng thì các anh chị em sẽ được tiếp cận với cái học viện đào tạo về tài chính lớn mạnh nhất thế giới. And they have numerous videos, trainings and softwares where you can learn how to trade in the markets. Họ có tất cả những cái gì mình chỉ cần về video, về những bài huấn luyện, về huấn luyện trực tiếp để chúng ta có thể học và được đón nhận những kiến thức. And one of the academies that they have is known as HFX, known as high frequency trading. Và một trong những cái học viện mà họ có đó là XFX, tức là dịch ra là high frequency trading, tức là giao dịch với lại cái mức độ rất là nhanh chóng, cái
thời lượng. What I like about this style of trading is that you can get in a trade and within minutes, you can actually have the trade completed and done so that you don't have to look at your phone all day. Xin lỗi, thì cái FX là gọi là giao dịch tần số cao, có nghĩa là sao, là chúng ta có thể lên đây mà đặt lệnh và giao dịch rất là thường xuyên, rất là nhanh chóng, mà đôi khi chúng ta không nhất thiết phải nhìn vô cái điện thoại mình liên tục. So if you are looking for something that's fast, and let's say that you don't have a lot of patience waiting for a trade to complete, then high frequency trading can be for you. Nên đôi khi chúng ta là thuộc những cái người mà có cái sự ít có cái sự kiên trì nhẫn nại để bám theo những cái lệnh trade, thì đôi khi chúng ta lại phù hợp với lại cái hình thức trading mà có tần số cao này. Now, the second academy that you can test out is known as FRX, which is Forex, so foreign exchange education. Và cái học viện tiếp theo đó là học viện về FRX, tức là học viện dạy về Forex, tức là đồng tiền ngoại, là dạy về giao dịch ngoại hối. And this is where you can learn really how to understand different currency movements and the different types of chart analysis. Ở học viện này chúng ta sẽ học cách phân tích cái biểu đồ giá và cái hướng đi của giá cả thị trường, những cái đồng tiền ngoại hối nó như thế nào, những cặp đồng tiền nó sẽ giao dịch đi về đâu. And so this style of trading is more so known as intraday trading, where maybe it can go for several hours, it can go for a day or two and beyond. So this is a little bit slower overall than HFX. Và những cái lệnh giao dịch đây để mà có kết quả đôi khi nó sẽ đi khá là lâu, các anh chị hãy đi một vài ngày, 5-6 ngày, thậm chí một tuần lễ thì mới ra cái kết quả trong một cái order, một cái lệnh giao dịch. Nó sẽ đi khá chậm so với lại cái giao dịch về tần số cao hồi nãy. Now, the third one, and you guys heard about this from Nick, is known as DCX. This is a DCX Academy. Và cái học viện thứ ba là học viện về DCX, là cái hồi nãy giờ mình đã nghe Nick nói là học viện dạy về đồng tiền kỹ thuật số. Now, the cool thing about doing crypto is it's actually open 24 hours a day, 7 days a week, where the Forex markets are open 5 days a week. Và một điểm khác biệt rất lớn của cái thị trường đồng tiền kỹ thuật số đó chính là cái thị trường này nó mở cửa 24/7 luôn, mở liên tục, không có nghỉ ngày nào hết. Trong khi cái thị trường ngoại hối nó chỉ mở cửa 5 ngày một tuần thôi. Now, what I want to do is show you how to actually access the live training, because this part is my favorite part. Và đi hướng dẫn anh chị cái cách thức để chúng ta có thể truy cập vào những cái lớp học trực tuyến. Đây là cái phần mà tôi thích nhất ở trong những cái khóa học của học viện này. So you have what's called Go Live, which is like Zoom, but it's our own platform. We have 200 educators in 18 languages. Chúng ta có một cái phần mềm gọi là cái Go Live. Go Live này nó cũng giống như cái buổi Zoom của chúng ta vậy đó, nhưng mà là một cái phần mềm được phát triển trên cái nền tảng của chúng ta. Và trên đây chúng ta có 200 nhà đào tạo, những cái người rất là giỏi về những ngành trader. Nó được 18 ngôn ngữ, hay có 18 ngôn ngữ khác nhau ở trên đây để chúng ta có thể lựa chọn. So instead of just sitting back and watching videos, you now can get live training, and you can even ask questions to the educators to get the answers you need. Và cái điều đặc biệt nhất là ở trên đây chúng ta, thay vì mình ngồi xuống mình bật TV để mình nghe những cái bài học, thì ở đây chúng ta có thể trực tiếp gặp gỡ và giao lưu với những cái người học, những người giảng viên đó, và đặt trực tiếp câu hỏi cho họ khi mà chúng ta có cái thắc mắc gì về cái thị trường, hay là thắc mắc gì về cái điều mình không hiểu trong bài học. So what you have on here, just like you would see on Netflix, you'll see that it says FRX, HFX, DCX, and even those who are into e-commerce as ECX as well. Ở đây chúng ta cũng như mình chọn kênh, giống như mình còn chọn kênh ở trên cái Netflix của mình ha, mình có cái Forex này, mình có cái tần số cao, mình có cái đồng tiền kỹ thuật số, và đặc biệt mình có luôn cả cái thương mại điện tử. Like just as an example, if I click on DCX, that's where you're going to see Nick Gomez and others on here. So you just saw Nick, and it has their schedule for when they actually go live and teach you. Ví dụ như mình lên đây Go Live hay mình bấm vào cái phần DCX, chúng ta sẽ thấy luôn là có rất là nhiều những cái nhà đào tạo ở đây. Và ví dụ như anh Nick hồi nãy mình đây, anh Nick Gomez ở phía dưới, mình click vào mình sẽ cái giờ ảnh dạy. Now, if I were to click on HFX, you might see somebody that looks very familiar on here to you. There's myself and Dr. Lee, a doctor turned full-time trader. Và ở đây chúng ta, nếu mà các anh chị em mình bấm vào FX, ta thấy luôn là có hình của tôi và cũng như là tiến sĩ George Lee, một cái người mà cũng rất là giỏi
tập trung toàn thời gian để dạy chúng ta trên những khóa học trực tiếp này. We train 5 days a week and we record all of our sessions. Và trong những cái buổi này chúng tôi đều dạy trực tuyến, và sau buổi học đó thì đều có những cái bài học được ghi âm lại để chúng ta lỡ như mình miss cái phần nào thì mình có thể nghe lại được. So all you do is you hop on a session, you watch us live and you learn how to trade. And if you can't get on, then we record every single session that we do. Và việc chúng ta cần làm là mình kết nối, mình online, mình nhảy lên mà mình sẽ nghe, mình lắng nghe và mình học hỏi, đặt câu hỏi. Thì lỡ như hôm đó nhà cúp điện thì cũng không sao, bởi vì bài học ngày hôm đó đã được thu âm lại, chúng ta chỉ việc lên để mình nghe lại sau thôi. Now, the thing that I love about what we provide here for you guys is that you do not have to learn this on your own, because we're actually going to teach you how to master the skill of trading so that you guys can do this on your own. Một điều nữa là chúng ta có thể không nhất thiết chúng ta phải lên những cái buổi như thế này để nghe tín hiệu thị trường như thế nào, bởi vì sau khi các anh chị đã học rồi, đã hiểu về thị trường rồi, chúng ta vẫn có thể tự làm những cái thao tác phân tích như hồi nãy anh Nick vừa làm cho chúng ta, và hiểu thị trường để mình phân tích được. So here's the thing that I love about Go Live that a lot of other companies and individuals can't claim. We have over 100,000 people per day get on our Go Live sessions, which is absolutely amazing. Một cái điều mà tôi phải nói luôn là chúng ta, tại sao tôi nói là đây là học viện lớn nhất thế giới, là bởi vì một ngày như vậy chúng ta có hơn 100.000 học viên log in vào đây và học những cái khóa học của chúng ta mỗi ngày. So if you guys would like to be able to hop on live and learn from people like myself and Nick Gomez, put a 222 inside the chat, because we want to teach you guys how to do what we do. Và chúng tôi, nếu anh chị em là những người muốn lên đây để học hỏi những kiến thức này, học hỏi những cái gì mà anh Nick vừa dạy các anh chị em, và có được cái kinh nghiệm và kiến thức giống như anh Nick vừa có, và sẵn sàng lên lớp Go Live học, thì vào phần chat bấm số 2 hay nữa, mà nhiều số 2 càng nhiều càng tốt. All right, awesome. So that's going to be great to be able to get on there with you guys. Now we have, on top of Go Live, we have automated algorithms, and what these do is that they will set up trade opportunities known as market ideas right on the scanner. Một cái điều nữa chúng ta rất là tuyệt vời, chúng ta có những cái công cụ các anh chị em. Những cái công cụ này là những cái thuật toán và những cái cách thức mà hệ thống đã vận hành, nó sẽ tạo ra cho chúng ta những cái tín hiệu, tức là gì, từ những cái chuyên gia họ đưa những cái tín hiệu ra, và cái tín hiệu này sẽ được phát ra cho những công cụ của chúng ta để chúng ta có thể dùng cái tín hiệu đó và mình xử lý cái việc trading của chúng ta. So instead of you having to do all the work yourself, the scanners will assist you in actually making good decisions in the markets, because they're going to find the trades. Và đôi khi là chúng ta sẽ chưa có giỏi trong phân tích, thì cái hệ thống scanner này và những cái tín hiệu giao dịch đó nó sẽ hỗ trợ chúng ta rất nhiều trong cái việc là mình đặt lệnh và mình xuống lệnh như thế nào trong cái khoảng thời gian chúng ta đang học. So I'm going to give you an example of what that looks like. So one of the scanners that I teach on is called Hourglass. Và một trong những cái công cụ mà tôi dạy đó là công cụ Hourglass. Hourglass tức là dịch tiếng Việt thì không biết dịch sao, nhưng mà nó như đồng hồ cát đó các anh chị. And what you will see is that on the scanner, any pair that I pull up, it's going to give an arrow indicating, look at this, we just got a down arrow on AUD CHF. And what the scanner said was, this trade, this pair is going in a downward direction over the next few minutes. And guess what happened? It went down. Và ở đây thấy cái mũi tên màu đỏ đúng không ạ? Mũi tên màu đỏ này nó xảy ra ở một cái cặp đồng tiền là đồng Australia với lại đồng CXF. Thì cái đồng này thì đây rõ ràng luôn là cái tín hiệu nó vừa xảy ra, và rõ ràng thì mình thấy luôn là cái tín hiệu khi nó được đưa ra từ trong cái hệ thống của chúng ta thì đúng thật là cái giá này đang đi xuống này các anh chị nè. If I click on the AUD JPY, Australian dollar and Japanese yen, right now, less than 1 minute ago, it just did a up arrow, a green arrow going up, and look at what's happening. It is pushing in an upward direction. So guys, it's almost like the scanner is doing homework for you to help you to become more successful trading inside the market. Ví dụ như mình ra một cái tín hiệu khác, tín hiệu của đồng đô Úc với đồng yên Nhật đi, là AUD với lại GPY, thì rõ ràng luôn khoảng chừng
không dưới 1 phút trước thì nó có một cái lệnh là mũi tên chỉ lên, thì các anh chị thấy mà cái mũi tên nó đang đi lên thật, nó đang nhảy lên đó. Thì cái công cụ scanner này nói tóm gọn lại là nó gần như nó làm hết cái công cụ phân tích cho các anh chị rồi. So here's the thing, if you will use our scanners coupled with the strategies that we teach you guys, you will be far more accurate as a trader than if you're just trying to find it on your own. Các anh chị biết không ạ? Một cái điều nữa là rất là tuyệt vời cho chúng ta, đó là khi mà các anh chị em hiểu về cái chiến thuật mà chúng tôi đang dạy các anh chị em về trading, cũng như hiểu về cái công cụ, thì rõ ràng luôn khi chúng ta kết hợp được luôn cả cái kiến thức chiến thuật và cả các công cụ nữa, thì các anh chị em sẽ ra một cái lệnh chính xác nhất hơn là chúng ta chỉ có một trong những cái thứ đó. Now, along with those scanners, the company provides access to phone apps where market ideas are sent to the app so that you guys can take trades. Bên cạnh đó thì chúng ta còn có những cái công cụ khác, nó sẽ chuyển vào trong cái ứng dụng điện thoại của chúng ta để chúng ta có thể nhận được tín hiệu giao dịch thông qua cái điện thoại của mình. And the trades come directly from the Go Live educators. Và tất cả những cái tín hiệu này đều đến từ những cái nhà giao dịch của chúng ta, từ những cái chuyên gia đào tạo của chúng ta. In fact, I'm going to show you what this looks like right on my phone. Rồi ở đây là cái mà tôi thấy luôn, anh chị thấy đây. USD JPY, trade idea came through. Thế mà cái công cụ này là đồng đô Mỹ với với lại cặp đô Mỹ với lại cặp yên Nhật vừa có tín hiệu. It called a put option, which is kind of like a sell. Nó là tín hiệu put như mình là bán á. All right. And right here, it gave me the entry as well as the amount of time that I should be on the trade, which says 3 minutes. Và đây là cái giá và cái thời lượng mà mình đặt ra cái lệnh này là 3 phút. Chỉ có 3 phút để vào lệnh. So now the way that the app works is if I'm a Go Live educator and I see a good opportunity, I would send the trade to you through the app so that you can decide if you would like to take the trade as well. So we are very, very accurate on these trades. Và các chị biết một điều tuyệt vời là ví dụ như tôi là một cái nhà giáo dục một cái nhà giáo dục về trading và thấy là cái tín hiệu này tốt nè, tôi lập tức phát cái tín hiệu ra và các anh chị em là những người đi theo lớp học của tôi hoặc là hiểu cái chiến thuật của tôi thì thấy cái tín hiệu đó mình hiểu và mình sẽ tham gia vào cái trade đó. Nếu như mình mong muốn là làm theo cái tín hiệu mà của cái nhà giao dịch đó, của cái người huấn luyện đó. So I post these flyers online, and what it shows is our trade records. Like the other day, we went 6-1, sending trades through the app. 6 went in the right direction, and 1 went in a bad direction. Alright, I got it. Ok, và một cái điều nữa là chúng tôi vừa ra chụp cái hình này cách đây khoảng thời gian ha. Thống kê lại là trong cái thời gian vừa qua là đặt đúng 6 cái lệnh mua đúng và đặt đúng một cái lệnh mua lệnh bán đúng, tức là những cái lệnh đặt ra đều đúng theo chiều hướng khác nhau của thị trường. 6 lần thị trường tăng trưởng đặt lệnh đúng và 1 lần thị trường đang giảm giá đặt lệnh đúng luôn. And on Go Live, we had 13 go in the right direction and 2 not go in the right direction. So these are some basically trade results of getting on our Go Live sessions. Và trong cái kết quả của cái Go Live thì thấy luôn là chúng ta có được 13 cái tín hiệu là đi đúng, và trong khi đó thì có 2 cái tín hiệu là chưa chuẩn xác như chúng ta tiên đoán. And so this becomes basically the evidence that people are having success because we post out all these flyers of individuals. Like today, we're posting a bunch of flyers of people who are getting in and they're getting on our sessions and having success with the trading. Và chính vì vậy mà chúng tôi có những cái buổi mà chúng tôi có những cái hình banner, những cái hình chúc mừng những anh chị em nào, học viên nào mà xuống lệnh rồi đặt lệnh rồi theo cái lệnh đó mà thành công thì sẽ có những cái hình ảnh chúc mừng như vậy, và có rất nhiều những hình ảnh như vậy trong thời gian vừa qua. So this is really, really powerful. And what that does is it gives you basically an indication that people are liking what we're doing and they are having success with it. Và những cái điều mà tôi chia sẻ với chị vừa rồi là cho thấy một cái tín hiệu rằng là có rất nhiều những cái học viên họ đã tham gia với chúng tôi và họ đã có những cái kết quả rất tốt từ việc tham gia với họ học từ học viện của chúng ta. All right, so now on this, for those who are seeing this for the very first time, I want to give you kind of a simple breakdown on how this works.
Và những anh chị em nào mà chỉ mới nghe về học viện chúng ta lần đầu tiên thì chúng tôi cũng sẽ chia sẻ với anh chị về một vài cái điều mà học viện chúng ta đang làm. So you have a few ways that you can get started with us. Có một vài cách mà chúng ta có thể các anh chị có thể làm cùng với chúng tôi. Now, if you have the money, I tell people get the elite pack because that includes all the academies and it's $325 and it does include the first month. Ở đây chúng ta có một cái học phí dành cho anh chị em nào mà quan tâm đến tất cả những cái khóa học, những cái học viện luôn, thì chúng ta sẽ được một cái học phí để mình tham gia ba cái học viện, là học viện về nhị phân, học viện về ngoại hối và học viện về đồng tiền kỹ thuật số luôn. Thì cái học phí trong tháng đầu tiên là $325. And I'm going to show you how to actually get this for free, so you don't even need to worry about the price. Bây giờ mình tạm thời mình bỏ qua cái giá chút xíu ha, tại vì chút xíu nữa tôi hướng dẫn cho anh chị cách để mình nhận học bổng từ học viện như thế nào. Now, if you are maybe a little bit tight financially, what I would say is get started with either the FRX pack, HFX pack, or DCX pack. Just whatever it is that is interest to you. Nhưng một số những anh chị em là bởi vì điều kiện kinh tế gia đình còn vất vả, thành thử ra cũng chưa có điều kiện đóng tiền học phí, thì ở đây có mình có thể chia nhỏ cái gói ra, mình học theo những cái gói nào mà mình cảm thấy là mình cần thiết. Ví dụ như ở đây có cái gói là FRX này, là rồi cái gói quyền nhị phân nè, và cái gói đồng tiền kỹ thuật số nè. The thing that I like about these guys is there's no contract and it does have a money back guarantee. Và đặc biệt nữa ha, ở đây nó có một cái hợp đồng cho anh chị em, đó là hợp đồng đảm bảo là hoàn tiền 100%. Nếu như các anh chị em sau trong khoảng thời gian mình thấy là cái này mình không thích. Now, the last part that I want to share here is how you guys can actually get this for free. Một cái điều nữa là chúng ta sẽ nhận cái học bổng này như thế nào. Tôi chia sẻ chút xíu về cái học bổng ha. And so basically the way it works is just invite two people to become a student in our academy and you'll receive a scholarship for free. Rồi, ở đây một cái cách thức để chúng ta có thể nhận được học bổng, đó là chúng ta sẽ tìm ra hai cái người học viên khác, chia sẻ với họ về những cái điều gì mà học viện ta làm được, và khi mà họ tham gia, họ đóng phí thì chúng ta sẽ được học viện hỗ trợ cho cái tháng học phí trong cái kỳ đóng học phí tiếp theo. And that's why I tell people you don't need to worry about the money, because not only are you going to make money, but if you bring two students here, then you get it for free. So now you don't have any cost. Nói một cách khác là các anh chị em cũng khoan hãy lo lắng về tiền trước đã. Chúng ta vào học viện này mình được nhận tín hiệu, mình được kiếm tiền từ phía những kiến thức mình học được. Bên cạnh đó mình thấy hay quá, mình giới thiệu cho những anh em bạn bè chiến hữu trader của mình lên đây, họ cũng học với mình luôn. Thì như vậy học viện lại miễn học phí cho mình cái kỳ đóng phí tiếp theo. And so you've got the chance not only to get it for free, but we are going to help assist you in making money with the education and the apps. Và không chỉ là chúng ta được cái học phí này, không phải ở đây mình trên đây mình học không làm gì hết, mà mình còn có được những cái kiến thức và những cái tín hiệu để mình giao dịch, để mình kiếm được tiền từ lúc mà mình học nữa. So this is why I tell people focus on what you can make, not what it costs. Chính vì vậy tôi nói với mọi người luôn là tập trung vào những gì mà chúng ta có được, chứ đừng có tập trung vào cái giá. All right, so what I'm going to do is I'm going to stop there, and if we need to open up for any questions, you guys can either put them in the chat or anyone else. If you have some stuff that you'd like to pose to me as questions on, Go Live, the education, the apps and stuff like that, I'd be more than happy to, take the time to be able to help you guys out. Ok, thì bây giờ thì các anh chị em đây có câu hỏi gì đặt ra, chúng ta có thể hỏi câu hỏi nào đó liên quan ha, để cho tôi có thể trả lời một vài câu. Các bạn ơi, bây giờ thì có một bạn đang hỏi ở trên cái phần chat là học trên học viện thì ngôn ngữ thế nào. Thế thì thứ nhất là học viện của chúng ta rất là mới tại Việt Nam, và bây giờ thì chúng ta đang học bằng tiếng Việt phiên dịch đây, đúng chưa nào? Điều tiếp theo là trong tuần tới thì cái nền tảng GoLib là nền tảng trực tuyến để các anh chị, chúng ta sẽ dần dần sẽ không sử dụng Zoom nữa, và chúng ta sẽ học từ goflip.im. Đấy là cái nền tảng chỉ có học viên có thể vào được, và các anh chị em có thể update tất cả các lịch đào tạo và lịch update thị trường ở trên đó.
và các anh chị không cần phải vào Zoom để gặp anh Nick để update thị trường hay là các lệnh hay như thế nào. Các anh chị chỉ cần vào GoList, có nguyên một cái chương trình và cái chương trình đấy sẽ có tiếng Việt trong tuần tới nha các anh chị nhá. Ok. Và các anh chị có câu hỏi gì cho Brandon không? Các anh chị có câu hỏi gì cho Brandon không? Bởi vì ngay sau khi mà Brandon chia sẻ về đăng ký học thì đăng ký như thế nào? Đăng ký rất là đơn giản. Bạn là ai thì bạn có thể hỏi lại người mà mời bạn vào phòng Zoom ngày hôm nay. Và bây giờ thì chúng ta có thể nói cảm ơn Brandon bằng tiếng Anh đi. Để ngay sau đây thì tôi sẽ chia sẻ với các anh chị những cái công cụ về crypto để về tín hiệu crypto. Đó, thì bây giờ chúng ta phải cảm ơn Brandon đi, bởi vì anh có một cái lịch khác ngay bây giờ. Ok, cảm ơn Brandon. Và ngay bây giờ thì các anh chị hãy hướng mắt lên màn hình, bởi vì tôi sẽ chia sẻ cho các anh chị cái công cụ về tiền mã hóa chúng ta sẽ sử dụng như thế nào. Vừa rồi thì chúng ta nhìn thấy ở đây chúng ta là một học viện, chúng ta có rất nhiều những cái lĩnh vực khác nhau. Ai thích học về ngoại hối thì chúng ta có những công cụ về ngoại hối như là Brandon chia sẻ. Ai thích học về thương mại điện tử, một số các anh chị thì rất là thích chuyển đổi số cái doanh nghiệp của mình, các anh chị có thể học ở đây là cái cách chuyển đổi số như thế nào, cách kinh doanh online như thế nào. Và bây giờ thì đây rất nhiều các anh chị muốn biết những cái công cụ của tiền mã hóa. Thế thì ngay trên màn hình của các anh chị đây là công cụ Swikecoin mà anh Nick anh có chia sẻ ngay từ đầu. Đây là một cái công cụ mà các anh chị có thể tải về điện thoại với cái đường link là myswikecoin.im đấy, myswikecoin.im, được chưa? Và với cái công cụ này thì các anh chị sẽ được cái điều gì? Đây là cái công cụ mà để các anh chị nhận được những cái lệnh về đòn bẩy hoặc là lệnh các anh chị mua spot exchange từ những trader, và anh Nick cũng là một trong số những trader đó. Chúng ta có hơn 200 trader với học viện này và họ đều là những người mà đã có kết quả rất lớn ở trên thế giới nhé các anh chị nhé. Các anh chị hoàn toàn có thể Google cái tên của họ ra. Và vừa rồi thì các anh chị vừa nhìn thấy một cái lệnh mà Picasso cho, đúng không? Đó là lệnh BTC. Với cái lệnh BTC này thì anh Nick cũng đã phân tích ngay từ đầu, thì bây giờ nó vẫn đang ở cái điểm entry mà anh chị nào mà muốn theo cái lệnh BTC này các anh chị có thể theo. Và khi mà các anh chị, và đây là những cái lệnh mà cái lệnh BTC này ở khung H6 nha các anh chị nhé. Và khi mà các anh chị xem những cái lệnh này thì điều cái quan trọng nhất là nó có những cái diễn giải ở đây. Các anh chị phải hiểu cái diễn giải của nó là đóng nến ở đâu thì nên dừng lỗ, rồi các anh chị cần phải hiểu nó, bởi vì đây là một cái nền tảng giáo dục và đây là những cái tín hiệu để các anh chị thực hành. Đồng thời khi mà nó chuẩn xác thì nó sẽ giúp các anh chị có lợi nhuận ngay lập tức. Và với cái công cụ này thì nó là một trong những công cụ là các anh chị nhận tín hiệu từ những trader và chỉ có học viên mới có thể nhận được cái tín hiệu này. Và khi mà có tín hiệu thì nó có thể báo về điện thoại cho anh chị và nó sẽ báo về email, nó báo về email, nó rất là hiện đại. Đó là cái công cụ này thì thường chúng ta gọi là swing trade đấy, gọi là chúng ta sẽ cần một cái thời gian, một ngày 4 giờ này, hoặc là 6 tiếng hoặc 8 tiếng, một ngày đến 2 ngày để chúng ta có thể có được cái lợi nhuận. Còn ai mà yêu thích cái công cụ gọi là lướt nhanh hàng ngày 15 phút 30 phút thì công cụ Harmonic là một trong những cái công cụ mà sẽ giúp các anh chị có thể lướt nhanh được hàng ngày. Trên màn hình của các anh chị đây là cái công cụ về Harmonic và hiện tại chúng ta đang có một cái lệnh đúng không nào? Đây tôi xem mà có cái lệnh nào hiện tại không. Đây, với cái công cụ Harmonic như thế này thì các anh chị có thể nhìn thấy trên màn hình, đây là một công cụ được tạo ra bởi trí tuệ nhân tạo và thuật toán, và nó sẽ xác định cho các anh chị là trên thị trường đang có những cái đồng coin nào ở trong cái mô hình Harmonic này, và nó sẽ đưa ra cho anh chị điểm vào, điểm ra, điểm chốt lời, điểm TV1, TV2 ở trên màn hình nó rất là cụ thể, được chưa? Và xác suất của cái công cụ này lên đến 75%, còn xác suất của công cụ Swikecoin từ những lệnh của trader thì với những gì tôi trải nghiệm thì xác suất lên đến 90%. Và với những cái công cụ này thì điều quan trọng nhất, các anh chị chưa cần phải là những người chuyên nghiệp, các anh chị chưa cần phải có quá nhiều kiến thức, bởi vì kiến thức là cái thứ mà chúng ta phải học dài hạn, phải học lâu dài. Các anh chị là bất cứ ai, kể cả là một người chưa biết giao dịch bao giờ thì các anh chị cũng sẽ có thể làm được và tạo được ra cái nguồn lợi nhuận ở ngay thời điểm này với cái công cụ này. Đấy là một cái điều tuyệt vời. Và các anh chị ai là những người đã sử dụng công cụ này và có cái kết quả thì các anh chị hãy comment số 3 cho tôi biết. Ok, đó là công cụ Harmonic, được chưa? Và tiếp theo một cái thứ mà chúng ta sẽ rất là yêu thích đó chính là Go Live. Việt Nam mình đọc theo kiểu Việt Nam là Go Live hay Live, gọi là livestream đấy. Thì khi mà các anh chị vào đây thì các anh chị sẽ có ví dụ là các anh chị nào mà thích mua cái gói DCX này, cái gói DCX này với cái giá là 235 đô với tháng đầu tiên, và với cái tháng đầu tiên này thì các anh chị chỉ còn hôm nay là ngày bao nhiêu rồi? Hôm nay là ngày 12, chỉ còn 3 ngày nữa và nó có thể kết thúc bất cứ lúc nào trước ngày 15. Chỉ còn 3 ngày nữa để các anh chị có thể mua được cái gói DCX này với giá thông thường là 235 đô, nhưng đang được khuyến mại chỉ còn 185 đô cho cái tháng đầu tiên cho các anh chị.
Và vì thế anh chị nào mà thích rồi thì phải đăng ký ngay lập tức, bởi vì cái chương trình khuyến mại được thông báo là kéo dài đến ngày 15 tháng 11 nhưng có thể kết thúc bất cứ lúc nào. Ok, và khi mà các anh chị sắp tới sang tuần nếu không có gì thay đổi thì cái nền tảng Gold Flip này nó sẽ có được cái tiếng Việt. Và khi mà các anh chị click vào bất cứ ai, ví dụ như là các anh chị muốn vào xem cái Gold Flip của anh Nick, chúng ta sẽ có một cái lịch và tất cả những cái buổi đào tạo hay là những cái buổi chia sẻ phân tích thị trường như vừa rồi thì sẽ được record, nghĩa sẽ được ghi lại ở trên này. Các anh chị không cần phải lo lắng đến cái việc Zoom nữa, bởi vì chúng ta sẽ không sử dụng nền tảng Zoom, và đây là cái nền tảng của học viện. Và khi mà các anh chị ấn vào đây thì tất cả những cái gì bài học hay là update thị trường ngay trực tuyến, hoặc là nếu mà các anh chị bận thì các anh chị có thể xem lại, bởi vì tất cả những cái clip này sẽ được lưu lại đây. Và điều quan trọng là nó sẽ có tiếng Việt. Các anh chị có hào hứng với điều này không ạ? Và tiếp theo chúng ta có cái gì? Chúng ta có cái một phần để các anh chị vào im.center. Các anh chị vào im.center để làm gì? Để các anh chị học. Và khi mà các anh chị học thì các anh chị sẽ có được cái chứng chỉ sau khi mà các anh chị học đầy đủ. Ở đây thì có đầy đủ tất cả các bài học. Các anh chị phải vào im.center để các anh chị học đầy đủ. Và họ dạy cái gì? Họ dạy từ những thứ rất cơ bản. Ví dụ như là crypto là gì, tiền mã hóa là gì, rồi entry là gì, điểm vào là gì, chúng ta phải nghe tin tức thế nào, chúng ta phân loại tin tức như thế nào, rồi chúng ta phải nhìn cái hình thành nến như thế nào. Họ dạy tất cả mọi thứ. Họ còn dạy các anh chị ngoài kỹ năng, ngoài kỹ thuật ra, họ còn dạy tư duy nữa. Và ở đây thì họ có tất cả những cái gì mà các anh chị cần, và họ sẽ cấp chứng chỉ sau khi các anh chị hoàn thành. Và đó, các anh chị đã nhìn thấy những cái nền tảng của chúng ta đó. Thế thì với IM Academy thì đây sẽ là một cái nền tảng cực kỳ tuyệt vời. Và trong cái thời gian vừa qua thì rất nhiều các anh chị đã có được cái kết quả, dù họ là những người mà chưa bao giờ tham gia cái thị trường này, nhưng mà họ vẫn có thể làm được, chỉ cần hướng dẫn họ cách đặt lệnh vào lệnh. Và với cái tín hiệu của Harmonic hay là với tín hiệu của Slidecoin thì những cái tín hiệu này là những cái tín hiệu mà xác suất rất là cao. Và ngoài ra chúng ta có scalper là cái gì? Đây là một trong những cái công cụ để mà các anh chị có thể lướt sóng, một ngày có lướt sóng rất là nhiều lần. Bên cạnh Harmonic, ở đây thì lướt sóng là thường lướt là BTC và ETH, thì các anh chị sẽ có những cái tín hiệu buy ở đâu và sell ở đâu. Các anh chị sẽ có tín hiệu, và một ngày các anh chị sẽ có rất nhiều cái tín hiệu ở đây. Thế thì chúng ta có một lúc là ở trong Slidecoin thì chúng ta có hai công cụ, đúng không nào? Chúng ta nhận lệnh từ trader để chúng ta swing trade, có nghĩa là chúng ta trade gọi là dài hơn một chút, từ 1 đến 2 ngày, hoặc từ 4 giờ đến 8 giờ đến 12 giờ. Còn chúng ta có một công cụ lướt sóng gọi là scalper, thì cái công cụ này cũng show ra cho anh chị là các anh chị nên mua ở cái điểm nào, các anh chị nên mua cái điểm nào, nó cho các anh chị entry luôn, và các anh chị lướt rất là nhanh. Ngoài ra chúng ta có công cụ Harmonic, và công cụ Harmonic thì xác suất cực kỳ tuyệt vời, cũng dành cho những anh chị nào mà thích lướt sóng hàng ngày, và xác suất của nó là đến 75% và hơn thế nữa. Ok, và với cái tất cả những cái gì mà các anh chị vừa nhìn thấy, các anh chị được học với các trader quốc tế, các anh chị được update trực tiếp thông tin từ họ, các anh chị được gợi ý những cái đồng coin mà có khả năng, gọi là có khả tính. Và với tất cả những cái điều đó thì các anh chị có thể bắt đầu ngay lập tức với cái giá khuyến mại hiện tại, đó là 185 đô trong tháng đầu tiên, thay vì với cái giá thông thường là 235 đô. Và cái chương trình khuyến mại này thì nó sẽ kết thúc vào ngày 15 tháng 11, có nghĩa là chỉ còn một vài ngày nữa thôi, nhưng mà nó có thể kết thúc trước lúc đó. Khi mà các anh chị mở cái back office ra, các anh chị đăng ký mà các anh chị không còn thấy 185 đô nữa thì có nghĩa là nó đã hết. Ok, thế thì các anh chị có câu hỏi được không ạ? Nếu mà các anh chị có câu hỏi thì các anh chị có thể chat lên đây thì tôi sẽ trả lời cho các anh chị. Và nếu mà các anh chị không có câu hỏi nào thì các anh chị có thể gặp lại cái người mà mời các anh chị vào Zoom, hỏi họ làm cách nào để giúp cho các anh chị có thể đăng ký. Ok chưa? Và chúc cho các anh chị có được một cái công cụ tuyệt vời để mà các anh chị có thể học và làm việc được. Ok, có bạn Tuấn đăng ký học như thế nào? Đăng ký học thì các bạn hỏi lại người mời mình vào phòng Zoom ngày hôm nay, họ sẽ gửi cho các bạn một cái link, chúng ta gọi là affiliate marketing. Thì các bạn có thể hỏi họ và họ sẽ đưa cho bạn cái link và bạn có thể thanh toán. Ok chat. Ok, các bạn chat hỏi nhanh lên ạ, bởi vì thời gian của chúng ta thì nó sắp hết rồi. Lệnh 6 giờ và lệnh 15 phút khác nhau thế nào? Lệnh 6 giờ là lệnh 6 tiếng, còn lệnh 15 phút là lệnh 15 phút, nó khác nhau cái thời gian. Ok chưa ạ? Cái thông tin sát grab VAT trên tín hiệu là gì? Lên Google các bạn search ra, các bạn cần phải lên Google, các bạn search là mô hình harmonic là gì, thì ở trên Google nó sẽ có tất cả những cái thông tin cho các bạn, được chưa ạ? Bởi vì cái mô hình harmonic này họ không phải là do học viện nghĩ ra, mà ở trong trading ấy, thì đây là một trong những cái kiến thức rất là cơ bản, nó là cái mô hình
và với cái mô hình này được tạo ra bởi những cái đường giá hay là những cái giá trong quá khứ, và nó tạo ra cái mô hình này để dự đoán tương lai. Thế thì các anh chị chỉ cần lên Google và search harmonic là gì. Ok, xoay coi công cụ cho một lệnh đến 3 ngày hả bạn? Không phải như vậy. Như anh Nick vừa chia sẻ, cái lệnh của xoay coi thông thường là swing trade, mà swing trade nó có thể là 4 giờ, 12 giờ hoặc là 1 đêm hoặc là có thể dài hơn, được chưa ạ? Ví dụ như cái lệnh BTC vừa rồi, BTC hiện tại thì bây giờ là tôi thấy là vẫn còn ở trong entry đúng không? Thì ok, và các bạn cần phải biết là cái điểm stop loss nó ở đâu, và nếu mà nó đóng đến dưới cái điểm stop loss thì cái lệnh đấy là không còn hiệu nghiệm nữa. Ok, chúng ta cần phải hiểu. Thế nếu mà nó chạm cái điểm stop loss mà nó rút chân lên thì thì cái lệnh đấy vẫn còn hiệu nghiệm, chúng ta cần phải hiểu cái điều đấy. Ok, tất cả cái câu hỏi của các bạn ý đều là những cái câu hỏi thì các bạn có thể hỏi lại người mời mình nhé, bởi vì đây là những cái kiến thức về trading, thì ngày hôm nay chúng ta sẽ không có nhiều thời gian để nói về kiến thức về trading. Có một bạn Kim Hoàng có hỏi là học có hỗ trợ cầm tay chỉ việc không? Có hỗ trợ cầm tay chỉ việc. Ở đây là dành cho kể cả những người chưa biết gì về cái ngành giao dịch này, thì các bạn vẫn có thể được cầm tay chỉ việc. Nhiều người còn chưa biết cái sàn buy and sell mở như thế nào, còn chưa biết KYC như thế nào, nhưng mà ở đây sẽ có người hướng dẫn, sẽ có những người trợ giảng, sẽ có những cái giảng viên giúp đỡ cho các anh chị để các anh chị cầm tay chỉ việc từng chút một. Ok chưa? Ok, cảm ơn tất cả các bạn, và các bạn hãy quay trở lại cái nhóm của mình để mà các bạn có thể chia sẻ và có thể hỏi lên cái người bạn của mình, họ có thể chia sẻ sâu với các anh chị. Và buổi ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Chúc các bạn có những sự lựa chọn là chính xác nhất, và cái chương trình khuyến mại của chúng ta thì nó vẫn còn, và chúc cho các anh chị có thể bắt đầu với học viện ngày hôm nay. Ok, tạm biệt và hẹn gặp lại.